Đây nha cả nhà mình nhá. Hôm nay em lại lên sóng cho mình con i10 đời 2017 sedan nha anh chị. Con mới này 195 triệu thôi. Anh chị đã sở hữu được một mẫu xe gia đình nha anh chị nhé. Con này không taxi không dịch vụ, đời 2017, 195 triệu em bao ra tên cho gia đình mình sử dụng luôn này. Con này đặc biệt cái là rin nha, xe rin không lỗi, keo chỉ rin đấy, máy số rin luôn đó. Dàn gầm thì cực kỳ là chắc chắn. Con này không taxi, không đổi màu, không quang đục luôn nha anh chị nhé. Đấy, mua về anh chị chỉ việc đổ xăng và sử dụng thôi. Còn bên em bán cam kết bao năm qua nhập cho gia đình sử dụng luôn này. Đấy, trang bị cũng đã lên rất là nhiều đồ chơi rồi, xe không quang đục nha anh chị nhé, không taxi nha anh chị nhé. Trang bị của nó cũng có lên màn hình Android, camera hành trình, cam gia, ghế nỉ đi luôn nha anh chị nhé. Tắp lô cực kỳ là đẹp. Đây, dàn ốc cửa của nó đây, chưa bung một cái cửa nào hết luôn nhé. Anh chị nào mua mẫu xe này về sử dụng thì cực kỳ là yên tâm nha anh chị nhé. Rồi, bác nào thích thì alo em mẫu xe này nha anh chị nhé.